với kênh của shop Đọc Kỳ Độc ngày hôm nay ha. Thì hàng thường em giới thiệu cho anh em cũng nhiều rồi, thì hôm nay em giới thiệu tiếp cho anh em một lô hàng sưu tầm của em về những cây Zippo Việt Nam World anh em ha. Những cây hàng chuẩn Mỹ nha. Đấy, thì bộ sưu tập như trên màn hình em đang trưng vào một cái khay. Nếu anh em nào mua 9 cái em sẽ tặng luôn cái khay này luôn. Đấy. Rồi bây giờ thì cho em gái xin một like clip để em gái vào review ha. Lô này thì em sẽ review từng con. Anh em nào thích con nào thì Zalo Facebook với em để giao lưu nhé. Đấy. Rồi bây giờ thì em gái sẽ vào review lô hàng này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đến với con này đi. Hàng Việt Nam World chính hãng nha anh em nha. Đó, chính hãng Mỹ. Những con Việt Nam World hàng chính hãng thì nó sẽ không có được kêu bằng trau chuốt ha, trau chuốt, khác với con Zippo đời xưa mà chủ đề Việt Nam World nha anh em. Đấy, con này 8 gạch năm 1966 nè. Đấy. Anh em xem kỹ ha, hiện trạng như hàng em quay nha. Đấy, quay như thế nào thì hàng sẽ như cái đó. Đó, những con này em chưa vệ sinh luôn, âm ngon luôn. Lâu lâu được con âm ngon. Tân Sơn Nhất. Tiếp theo nữa con Sài Gòn, Việt Nam Sài Gòn. Đấy, chuẩn Việt Nam World anh em nha. Xem kỹ hiện trạng của nó. Con này 7 gạch, con này 7 gạch thì năm 67 anh em ha, 67. Đó. Cái ruột này thì như vậy, châm xăng là lên lửa thôi. Đó. Hàng Việt Nam World thì nó có một cái giá trị cổ riêng và nó độc đáo riêng anh em. Đây. Tiếp theo con 68, con này khá là đẹp luôn ha. Đây, bọc ngược 6 gạch 68 anh em nha. Em để nguyên hiện trạng nó hết, chưa có thay cái bất kỳ cái gì hết nha anh em. Hàng nhập về sau để nguyên hiện trạng như vậy cho mình luôn. Tiếp theo nữa, cái này cũng 68, 6 gạch một ngược mà rơm đồng xoài. Thường những con này thì nó không có vệ sinh, để cho nó ngoài cổ như vậy luôn. Ba con trên đây là ba con thép, xíu nữa em review sau. An Khê này tình cờ em sưu tầm lô này 68 nhiều nè. Con này cốt rồi, nó còn xưa thời điểm chiến tranh ta xỏ tùm lum. Ruột con này còn khá là đẹp. Con này anh em vô lô em tặng tim sao ha, thay tim cho anh em.
toàn là những con cổ không. Lúc trước cũng có đời 7x đồ mà em giao lưu hết rồi. Em chơi nên chừa lại dòng hàng 6x. Đấy, con này cũng 68 một thẳng Phan Rang. Cái lời con này đó, lời chưa chỉnh sửa. Nãy em thấy không, về hàng mà chưa qua sửa chữa luôn, nó như vậy. Khi anh em giao lưu thì em sẽ tặng tim cho mình xài nha, an tâm nha. Phan Rang, thích con nào thì ebook em sẽ chào giá riêng, test lửa đồ cho anh em. Tiếp theo là con Vũng Tàu. Con này chủ đề 64 65 nên là chắc là con này khoảng 64 65 anh em. Đích này thì không đọc được chấm nữa rồi. Còn khá là cứng cáp, rất là cứng cáp luôn, rất là đẹp. Ruột này còn rất đẹp luôn. Anh em mà chọn 6 con sẽ đưa một mức giá cực kỳ độc cho anh em chơi. Có cái con này độc lắm nè anh em. Con này là ngày xưa mà người ta cũng chơi độ lùng hay sao nè. Đó, có một con duy nhất. Đấy. Nó ngắn hơn con khác. Âm hay luôn nha, khá là độc đáo. Ruột bị cắt bớt đi. Em để đây làm con tiêu đề thì nó độc. Có một con này nó không phải hàng Việt Nam World chuẩn ngày xưa, nhưng mà cái em để vô cho nó đẹp tại cái design cổ nè. Con này đáy lòi chỉ xéo 586. Đấy, em đang quân sự để quân lục chiến. Ruột 86 ha, 2 gạch ở đây, 2 gạch M. Con này thì em bỏ vô sưu tập thôi. Đó, nó chuẩn chu không cân mớp. Rồi, và cuối cùng là 3 con vỏ thép, dòng vỏ thép. Thì con này thì chủ cũ họ Sơn. Đó, dòng 3 hàng chữ 51 52 anh em. Đó, Sơn nó dính gì em cũng không biết, hàng về vậy em cũng để trưng không chứ cũng không có xài. Chưa vệ sinh ruột luôn nè. Ruột 3 hàng chữ luôn. Con này được sơn ha. Con này vỏ thép luôn, 3 con này vỏ thép. Đây. Emblem. Ruột này vỏ thép này thì giai đoạn 50 51 gì anh em. Con này chắc ruột 60. Ruột đời 6x, ruột còn rất là đẹp. Này mấy cái vỏ thép này được chủ cũ chắc đi một lớp keo bảo vệ nên nó bóng, bảo vệ cho khỏi rỉ thép anh em. Con này cũng full thép nè. Đấy. Con này chuẩn ruột thời 5x luôn nha. Đó, một 3 hàng chữ luôn. Đấy. Em thích con nào thì nhanh chóng gọi thoại Zalo Facebook của em ha, để mình trao đổi giao lưu. Cảm ơn anh em đã xem hết clip, và nếu chưa thích thì tiếp tục xem video của em vào thứ Bảy nha. Bye bye và hẹn gặp lại anh em.